Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức và giải bài tập trong sách giáo khoa. Trước khi vào bài, các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay, phần luyện tập trung. Bài tập 9.13 cho tam giác ABC nội tiếp đường tròn O, biết rằng góc BOC bằng 120 độ và góc OCA bằng 20 độ. Tính số đo các góc của tam giác ABC. Chúng ta sẽ thực hiện vẽ hình. Xác định điểm A, vẽ góc OCA bằng 20 độ. Sử dụng thước đo góc để vẽ. Vẽ xong hình đến đây thì một vấn đề nữa đặt ra là ta vừa vẽ góc OCA bằng 20 độ khi mà tia CO nằm giữa hai tia CB và CA. Trường hợp thứ hai, ta xác định cái góc OCA bằng 20 độ bằng cách là vẽ cái tia CA nằm giữa hai tia CO và CB. Do đó bài toán này chúng ta chia ra làm hai trường hợp để giải quyết. Ta vào trường hợp thứ nhất là tia CO nằm giữa hai tia CA và CB. Để tính số đo các góc của tam giác ABC thì trước tiên chúng ta đi tính số đo góc A. Ta có góc A bằng 1/2 góc BOC, bằng 1/2 của góc 120 độ. Như vậy góc A bằng 60 độ, vì đó là góc nội tiếp và góc ở tâm cùng chắn cung BC. Tiếp theo ta đi tính góc ACB của tam giác ABC. Thì góc ACB được chia thành hai góc, một góc là OCB và một góc là OCA. Góc OCA biết rồi, bằng 20 độ. Như vậy chúng ta đi tính góc OCB. Góc OCB là góc của tam giác cân OBC. Ta có tam giác OBC cân tại O, vì OB bằng OC bằng bán kính R của đường tròn O. Do đó góc C1 chính là góc OCB đó, bằng 180 độ trừ đi góc BOC trên 2, tức là 180 độ trừ 120 độ chia 2, vậy bằng 30 độ. Vì tia CO nằm giữa hai tia CA và CB trong trường hợp 1, nên góc ACB bằng góc ACO cộng với góc C1, tức là bằng 20 độ cộng 30 độ, bằng 50 độ. Để tính góc ABC thì ta dựa vào định lý tổng ba góc của một tam giác. Tam giác ABC có góc A cộng góc ACB cộng góc ABC bằng 180 độ. Hay là thay số thì được 60 độ cộng 50 độ cộng với góc ABC bằng 180 độ. Vậy góc ABC bằng 180 độ trừ đi 60 độ cộng với 50 độ. Vậy kết quả bằng 70 độ. Như vậy trong trường hợp 1, tia CO nằm giữa hai tia CA và CB thì ta có góc BAC bằng 60 độ, góc ABC bằng 70 độ và góc ACB bằng 50 độ. Ta đi sang trường hợp 2, tia CA nằm giữa hai tia CO và CB thì việc tính góc A bằng 60 độ làm giống trường hợp 1. Tính góc OCB bằng 30 độ cũng làm giống trường hợp 1 khi chúng ta tính góc C1 bằng 30 độ. Tiếp theo chúng ta tính góc ACB và góc ABC. Tia CA nằm giữa hai tia CO và CB nên góc ACB cộng với góc ACO thì bằng góc OCB, tức là góc ACB cộng với góc 20 độ thì bằng 30 độ. Suy ra góc ACB bằng 30 độ trừ 20 độ thì bằng 10 độ. Tam giác ABC có góc A cộng góc ACB cộng góc ABC bằng 180 độ, vì đây là tổng ba góc của một tam giác. Hay 60 độ cộng 10 độ cộng góc ABC bằng 180 độ. Từ đây ta suy ra góc ABC bằng 110 độ. Vậy góc BAC bằng 60 độ, góc ABC bằng 110 độ và góc ACB bằng 10 độ. Ta sang bài tập 9.14. Cho tam giác ABC là tam giác đều, có cạnh bằng 4 cm. Tính bán kính đường tròn ngoại tiếp và bán kính đường tròn nội tiếp tam giác ABC. Chúng ta sẽ đi giải bài toán này. Trước tiên chúng ta sẽ vẽ hình. Hãy vẽ tam giác đều ABC, sau đó chúng ta vẽ đường tròn ngoại tiếp và đường tròn nội tiếp của nó. Bán kính đường tròn ngoại tiếp tam giác ABC đều là, nó chính là đoạn OA, ta ký hiệu là R, nên viết là R bằng OA bằng BC nhân căn 3 trên 3 theo công thức ta đã học. Vậy bằng 4 căn 3 trên 3, đơn vị là cm. Bán kính đường tròn nội tiếp tam giác đều ABC là, ta ký hiệu là bán kính R nhỏ, nó chính là đoạn OH trên hình vẽ. Nó bằng BC nhân với căn 3 trên 6, tức là bằng cạnh của tam giác đều nhân căn 3 trên 6. Bằng 4 căn 3 trên 6 thì bằng 2 căn 3 trên 3. Hoặc chúng ta hiểu là cái đoạn OH đó, nó bằng một nửa đoạn OA theo cái tính chất trọng tâm của tam giác. Tiếp theo ta sang bài 9.15. Cho tam giác đều ABC có cạnh bằng 3 cm, nội tiếp đường tròn O như hình 9.26. Câu A là tính bán kính R của đường tròn O. Câu B là tính diện tích hình viên phân giới hạn bởi dây cung BC và cung nhỏ BC.
Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Bán kính R của đường tròn O ngoại tiếp tam giác ABC đều là OA bằng bán kính R và bằng cạnh của tam giác đều nhân căn 3/3. Ở đây ta chọn là bằng AC nhân với căn 3/3. Bằng 3 nhân căn 3/3. Ta thực hiện rút gọn thì được là căn 3. Đơn vị là cm. Chúng ta sang câu B. Tính diện tích hình viên phân giới hạn bởi dây cung BC và cung nhỏ BC. Trước tiên ta nối O với B, O với C để có hình quạt OBC. Diện tích hình viên phân cần tìm thì bằng diện tích hình quạt OBC trừ đi diện tích tam giác OBC. Để tính diện tích hình quạt OBC, chúng ta thấy công S quạt bằng pi R bình N trên 360. Trong đó R biết bằng căn 3 cm rồi, do đó chúng ta tính số đo N chính là số đo cung BC. Số đo cung BC chính bằng góc ở tâm BOC, và góc ở tâm BOC thì bằng 2 lần góc nội tiếp cùng chắn cung ấy, chính là bằng 2 lần góc A. Diện tích tam giác OBC thì bằng 1/2 BC nhân OH. BC bằng 3 cm rồi, còn OH thì bằng nửa OA, do đó nó bằng căn 3/2. Đầu tiên chúng ta tính diện tích hình quạt OBC. Để tính diện tích hình quạt OBC chúng ta phải tính được N. Muốn tính N thì đầu tiên chúng ta tính góc BAC. Tam giác ABC đều cho nên suy ra góc BAC bằng 60 độ. Góc BOC bằng 2 nhân với góc BAC bằng 2 nhân 60 độ bằng 120 độ. Bởi vì đây là góc nội tiếp và góc ở tâm cùng chắn cung nhỏ BC. Diện tích hình quạt BOC, công thức là pi R bình N trên 360 bằng pi nhân với R chính là căn 3 bình phương rồi nhân với N chúng ta vừa tính được, đó là số đo của cung nhỏ BC chính là góc ở tâm BOC, vậy bằng 120 trên mẫu là 360. Thực hiện rút gọn thì ta được là pi cm vuông. Tam giác ABC đều nên tâm O của đường tròn ngoại tiếp tam giác ABC vừa là trọng tâm vừa là trực tâm của tam giác ABC. Thế thì lúc này AH vừa là đường cao vừa là trung tuyến của cái tam giác đều ABC. O là trọng tâm của tam giác nên suy ra OH bằng OA trên 2 bằng căn 3/2 cm. Từ đây ta suy ra diện tích tam giác BOC bằng 1/2 OH nhân BC. Chúng ta thực hiện thay số để bằng 1/2 nhân căn 3/2 rồi nhân với 3 bằng 3 căn 3/4 cm vuông. Diện tích hình viên phân cần tìm thì bằng diện tích hình quạt BOC trừ đi diện tích tam giác BOC. Như vậy bằng pi trừ đi 3 căn 3/4. Đơn vị của nó là cm vuông. Sang bài 9.16. Trong một khu vườn vui chơi có dạng hình tam giác đều với cạnh bằng 60 m. Người ta muốn tìm một vị trí đặt bộ phát sóng wifi sao cho ở chỗ nào trong khu vui chơi đó đều có thể bắt được sóng. Biết rằng bộ phát sóng đó có tầm phát sóng tối đa là 50 m. Hỏi rằng có thể tìm được vị trí để đặt bộ phát sóng như vậy hay không? Chúng ta đi giải bài toán này. Đầu tiên ta vẽ tam giác đều ABC. Để xác định vị trí của bộ phát sóng wifi sao cho ở chỗ nào trong khu vui chơi đều có thể bắt được sóng thì bộ phát sóng wifi đặt ở tâm đường tròn ngoại tiếp tam giác khu vui chơi đó. Để xác định tâm đường tròn ngoại tiếp tam giác ABC này thì cô sẽ sử dụng cái thước có góc vuông để cô vẽ cái đường cao của tam giác đều. Hai đường cao AH và BK cắt nhau tại điểm O. Ta đi giải bài toán. Vị trí bộ phát sóng wifi chính là tâm đường tròn ngoại tiếp tam giác đều của khu vui chơi. Ta vẽ AH, BK là hai đường cao của tam giác đều. AH cắt BK tại điểm O. Tam giác ABC đều cho nên O là trọng tâm của tam giác ABC và là tâm đường tròn ngoại tiếp tam giác ABC. Ta tính bán kính OA thì bằng BC căn 3/3. Vậy bằng 60 nhân căn 3/3. Vậy bằng 20 căn 3, đơn vị là mét. Vẽ đường tròn tâm O, bán kính là OA. Vì bán kính đường tròn ngoại tiếp R bằng OA bằng 20 căn 3 m, nó xấp xỉ bằng 34,64 m thì nhỏ hơn 50 m. Do đó bộ phát sóng đặt tại O là tâm đường tròn ngoại tiếp tam giác ABC đều. Khi đó cả khu vui chơi đều có thể bắt sóng được. Chúng ta sang bài 9.17. Người ta vẽ bản quy hoạch của một khu định cư được bao xung quanh bởi 3 con đường thẳng, lập thành một tam giác có độ dài các cạnh là 900 m, 1200 m và 1500 m, như ở hình 9.27. Câu A. Tính chu vi và diện tích của phần đất giới hạn bởi tam giác trên. Câu B. Họ muốn xây dựng một khách sạn bên trong khu dân cư cách đều cả 3 con đường đó. Hỏi khi đó khách sạn sẽ cách mỗi con đường một khoảng là bao nhiêu?
Chúng ta đi giải quyết bài toán này. Với câu A, tính chu vi của phần đất giới hạn bởi tam giác trên thì nó chính là chu vi của tam giác ABC. Chúng ta tự đặt tên. Tam giác ABC biết độ dài 3 cạnh, như vậy tính chu vi một cách dễ dàng, chúng ta ghi luôn. Chu vi tam giác ABC là AB cộng AC cộng BC. Thay số vào được bằng 900 cộng 1200 cộng 1500. Thì kết quả là 3600 m. Tiếp theo ta sang tính diện tích của phần đất giới hạn bởi tam giác trên. Thì ta thấy tam giác ABC cho độ dài 3 cạnh. Nhìn hình dáng chúng ta đoán là tam giác vuông, vậy chúng ta sẽ đi kiểm tra xem. Ta tính BC bình phương bằng 1500 bình phương, kết quả bằng 2.250.000. AB bình cộng AC bình bằng 900 bình cộng 1200 bình phương. Kết quả cũng là 2.250.000. Do đó suy ra BC bình bằng AB bình cộng AC bình. Vậy tam giác ABC vuông tại A theo định lý Pythagore đảo. Từ đó suy ra diện tích tam giác ABC bằng nửa tích hai cạnh góc vuông, tức là bằng 1/2 AB nhân AC. Vậy bằng 1/2 nhân 900 nhân 1200. Kết quả bằng 540.000, đơn vị là mét vuông. Ta trả lời vậy chu vi phần đất là 3.600 m và diện tích phần đất là 540.000 mét vuông. Câu B là họ muốn xây dựng một khách sạn bên trong khu dân cư cách đều cả 3 con đường đó. Hỏi khi đó khách sạn sẽ cách mỗi con đường một khoảng là bao nhiêu? Như vậy vị trí để xây khách sạn chính là tâm đường tròn nội tiếp tam giác ABC vuông tại A. Khi ta xác định được vị trí để xây khách sạn bên trong khu dân cư một cách đều cả 3 con đường, nó chính là tâm đường tròn nội tiếp tam giác vuông ABC. Chúng ta vẽ đường tròn này. Ta gọi O là vị trí xây khách sạn, thì OH, OI, OK lần lượt là khoảng cách từ O đến AB, AC và BC. OH vuông góc AB tại H, OI vuông góc AC tại I và OK vuông góc BC tại K. Vì khách sạn cách đều cả 3 con đường nên OH bằng OI bằng OK. Lúc nãy ở câu A chúng ta đã tính được diện tích của tam giác ABC rồi. Do đó để tính độ dài OH, OI, OK thì chúng ta có thể dựa vào công thức tính diện tích. Ta tính diện tích tam giác OAB thì tam giác này ta đã có đường cao là OH vuông góc với AB, do đó là bằng 1/2 AB nhân OH. Tương tự như vậy, diện tích tam giác OAC bằng 1/2 AC nhân với OI và diện tích tam giác OBC bằng 1/2 BC nhân OK. Từ đây ta suy ra diện tích tam giác ABC bằng tổng 3 cái diện tích trên. Như vậy diện tích tam giác ABC bằng diện tích tam giác OAB cộng diện tích tam giác OAC cộng diện tích tam giác OBC. Và mỗi tam giác này chúng ta đi tính diện tích bằng 1/2 cạnh đáy nhân chiều cao. Diện tích tam giác OAB bằng 1/2 AB nhân OH, diện tích tam giác OAC bằng 1/2 AC nhân OI và diện tích tam giác OBC bằng 1/2 BC nhân OK. Vậy bằng 1/2 OH nhân AB cộng AC cộng BC, bởi vì OH bằng OI bằng OK chúng ta đã nêu ở trên. Như vậy diện tích tam giác ABC bằng 1/2 OH nhân AB cộng AC cộng BC. Từ đó ta suy ra OH bằng 2 lần diện tích tam giác ABC chia cho tổng AB cộng AC cộng BC, tức là chia cho chu vi. Vậy bằng 2 nhân với 540.000 trên 3.600. Ta thực hiện phép tính thì OH bằng 300 m. Vậy khách sạn cách 3 con đường AB, AC, BC khoảng 300 m. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.